Người đàn ông rõ ràng đã chết rồi, mắt vẫn còn động đậy, nhưng trong mắt người khác, khuôn mặt anh ấy nhợt nhạt, nhắm mắt lại, bất động. Và một bác sĩ khác đang phàn nàn về Su-12. Chuẩn bị cho đám tang đi, mọi người đã lạnh quá rồi còn gọi tôi đến. Thật xui xẻo, chẳng lẽ ta đây lại là ma níu răng? Nhưng bình thường níu răng ma sẽ không xuất hiện tình trạng khó thở. Trên người đàn ông giống như bị đè bởi thứ gì đó nặng hàng nghìn cân, đốm không nhúc nhích được, muốn hét cũng không hét được. Chỉ là ý thức của anh ấy rất rõ ràng, nhưng không tỉnh lại được. Bên cạnh còn có một nhóm âm thanh lạ, tiếp tục khóc. Thật là tội lỗi. Linh Nhi, làm sao anh có thể rời đi mà không có mẹ? Ha ha, con trai tội nghiệp của tôi. Ngay khi anh ấy cảm thấy nghẹt thở, chỉ đành không ngừng dùng ý thức để bản thân dậy đi, nếu không anh ta sẽ chết ngạt trong giấc mơ. Đột nhiên, người đàn ông trẻ nằm trên giường, cơ thể mạnh mẽ, cuối cùng cũng có thể cử động. Không, cuối cùng tại sao gần đây luôn là ma ép giường? Sujin chậm rãi đứng dậy, tay lau mồ hôi, lúc giơ tay lại cảm thấy toàn thân tê liệt vô lực, tay còn lạnh. Đây cũng là di chứng sau khi quỷ ép giường tỉnh dậy sao? Vị mà này ép giường thật không dễ chịu. Các người là ai? Sally ngẩng đầu lên, nhìn thấy bên cạnh như vậy thần lương nữ nhà, một cậu bé. Trong mắt ba người đều là phản ứng giống nhau, với nước mắt. Trong cú sốc còn mang theo không thể tưởng tượng. Mấy người bọn họ mắt to mắt nhỏ, dường như không hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Dean, anh tỉnh rồi. Phu quân đại ca. Không phải tôi đâu. Sally chỉ đang cố tìm hiểu tình hình, đầu lại đột nhiên truyền đến một cơn đau. Ngay sau đó, một đoạn ký ức xa lạ như thủy triều tràn vào trong đầu. Lâu lắm rồi, Tô Lê mới phản ứng được, đây là xuyên qua rồi. Chủ nhân ban đầu của thân thể này cũng tên là Tô Lê, là con trai cả của bà già này. Cô gái trẻ, chồng anh trai của cậu bé, cũng là trụ cột của gia đình này. Về phần tại sao lại nằm ở đây, bởi vì bản địa, để cho vợ mới qua cửa ăn một bữa ngon. Chạy đến bờ sông trong làng để câu cá, không ngờ lòng bàn chân bị trượt, sau đó đập đầu vào đá trên sông, ngất xỉu. Khi người ta bị vớt lên thì đã hết hơi rồi, cho nên mới có tâm hồn của Lê Giòn hiện tại. Quả Lê Giòn đi qua, sau khi tốt nghiệp đại học, có đóng góp lớn trong lĩnh vực y học Trung Quốc. Hơn 30 tuổi đã trở thành giám đốc bệnh viện Trung y, chỉ mới nhậm chức vài ngày là đến đây. Trong ký ức, đây là một triều đại không được ghi lại trong lịch sử. Vương triều Đại Sở, và làng của họ tên là làng Lưu Tú, nằm ở Đại Sở, một ngôi làng nhỏ ở quận Dâu Nân, phía nam triều đại. Lý Nhị, ngươi thật sự tỉnh rồi. Tô Thủ kích động nắm lấy tay Tô Lê, cảm nhận được nhiệt độ trên người hắn, nước mắt lại vỡ đê là ấm áp. Ơn Chúa là con người còn sống. Thưa phu nhân, thật tốt là ngài còn sống. Cô gái trẻ cũng rất phấn khích nằm xuống bên cạnh, hai tay kích động vuốt ve mu bàn tay của người đàn ông. Trong mắt rơi nước mắt vui sướng. Hiểu rồi, con rồng ở đó. Su lúc này cũng phản ánh lại, nhanh chóng an ủi hai người đến nương nương kia nương tử. Tôi không sao đâu, mặc dù vẫn chưa thích ứng với thân phận hiện tại, nhưng không thể để người khác nhìn ra lỗ hổng. Không khóc mẹ không khóc. Tú Nhi, con cũng đừng khóc. Linh Nhi không sao rồi. Dì Tô vội vàng lau nước mắt trên mặt, nước mũi, vui vẻ đứng lên, đều đói rồi. Mẹ đi làm đồ ăn đi. Dì Tô mới bước ra khỏi cửa, cậu bé trong nhà, rồi đột nhiên bật khóc. Sau một lúc, cậu bé đã khóc và hút thuốc. Người đó không khóc nữa. Suzy ngoan ngoãn lau nước mắt cho cậu bé. Đứa bé này không khóc thì đã khóc lên còn dữ hơn ai hết. Ôi không, rời khỏi chúng tôi. Vâng, cậu bé không thể tự giúp mình. Một cái nhào vào lòng đại ca, rất lâu mới ngừng khóc. Không rời đi mà không khóc. Mặc dù Suzy mới đến, nhưng có một cảm giác thân thiết với em trai này. Có lẽ đó là lý do tại sao chúng ta có cùng một dòng máu. Tô Nghị là em trai của Tô Lê. Hai người cách nhau 14 tuổi. Năm Tô Nghị ra đời, tuyển quân triều đình, sắp phải đi lính. Từ khi nhập ngũ, Satabi mất tích, không bao giờ quay lại, để lại hai con trai và dì Sue và cậu bé 14 tuổi. Từ đó trở thành trụ cột của gia đình. Trong mắt Tô Nghị, đại ca tồn tại như vai trò của người cha. Lại nhìn một bên vặn vẹo tiểu dâu. Lưu Tú năm nay 17 tuổi, là con gái của Lưu Gia Trang Lưu Tam ở làng mới cưới được vài ngày. Là một cô gái chăm chỉ biết sống. Chương trình đó, con đi giúp mẹ cùng nhau làm đồ ăn đi. Tôi ổn rồi. Tô Lê thấy một bên nữ tử muốn nói lại thôi bộ dạng, lúc này không biết nên đối mặt như thế nào. Đành phải đuổi người ta đi trước. Là chồng, tôi đi đây. Muốn nói Lưu Tú, trong lòng không có chút ý tưởng cũng không nói được. Dù sao hắn mới cưới được vài ngày, người chồng gần như mất rồi. Nếu người thật sự mất rồi, sau này chắc cũng không ai dám cưới cô ấy nữa. Dù sao một khi bị khách phu mắng, đó là chuyện cả đời không thể thoát khỏi. Tô Lê kiếp trước một lòng vì phát triển sự nghiệp. Hơn 30 tuổi cũng chưa kết hôn, gia đình còn nói sẽ hẹn hò với anh ta. Giờ thì ổn, trẻ thì cưới vợ. Cũng là tiết kiệm một rắc rối. Suzy nghĩ, tôi định đi dạo trên núi, xem có thu được gì không. Tiền là y học trung y của hắn, biết rất nhiều thảo mộc. Tôi đi ra ngoài, cô vừa mới thức dậy, cơ thể yếu ớt, chú ý an toàn, trao hỏi gia đình. Tô Lê liền trên lưng giỏ, mang theo lưỡi hái, ngọn núi gần nhất. Trên đường đi ngang qua một con sông nhỏ, cũng chính là con sông hôm qua bị ngã ngất. Cách bờ sông không xa có một gia đình, một phụ nữ đang giặt quần áo trong sân. Nhìn thấy một bóng người quen thuộc trên bờ sông, đột nhiên ngạc nhiên gọi hắn. Đó không phải là con trai cả của gia đình Tô sao? Hôm qua không phải anh ta bị ngã chết sao? Lúc này trong phòng đi ra một ông lão, trong miệng hét lên cái gì? Kinh ngạc đây là... Chết tiệt à? Lão Hàn nhìn qua dường như không chắc chắn, xoa mắt rồi nhìn lại. Lập tức bị giật mình, cái này Tô Lê. Hôm qua tôi thấy rõ anh ấy không thở. Chuyện gì thế này? Vẫn đang đợi Son đến thông báo đám tang, tôi đã sẵn sàng cho món quà rồi. Vì vậy,
điều này cũng tiết kiệm tiền quà tặng. Đi báo cho những người còn lại trong làng, đặc biệt là Lý Chính mở tốt. Phụ nữ vội vàng ném quần áo vào chậu gỗ, sau đó vội vàng chạy ra ngoài. Sully mang giỏ, cầm lưỡi hái, tiếp tục đi lên núi. Đường núi này cũng dễ đi, chắc là thường xuyên có người đi lại trên núi. Nhưng đi sâu hơn, con đường trở nên nhỏ hơn, rừng cũng trở nên dày đặc hơn. Nhìn kỹ trên đường đi, con có thể nhìn thấy bẫy săn bắn của người khác. Tô Lê không đi xem cái bẫy của người khác, mà là cẩn thận tìm kiếm các loại thảo mộc xung quanh. Đúng như anh ta đoán, có rất nhiều loại thảo dược mọc trên núi. Đây là 37, tam thất còn gọi là điền thất. Đây là rất nhiều vở kịch. Ngoài ra còn có Dendrobium và các loại nhiều thảo dược. Dân làng sao đều không hái. Rõ ràng là trong hái đầy thảo dược, nhưng không ai dám đến hái. Ngay cả bác sĩ cũng không dám làm. Nhưng trong mắt đàn ông, đây đều là tiền hoa trắng. Đàn ông cũng không chọn. Đặt 37 Dendrobium, hoang liên và các loại thảo dược khác hái. Có thể đổi một xu được tính là một xu. Đột nhiên hắn phát hiện cách lề đường không xa có một cây gỗ khô đổ xuống. Có rất nhiều hoa nhỏ, có vàng, cũng có màu vàng trắng, nhìn xa trông giống như hoa kim ngân, đó gọi là một sự phấn khích. Nhanh chóng chạy đến để sự là kim ngân, nhanh chóng hái kim ngân xuống. Hoa này dù có mở hay không, hắn không bỏ qua một bông nào. Cũng may bây giờ là tháng 5, đó là mùa có nhiều chồi hoa hơn, vì vậy hầu hết chúng đều là chồi hoa. Hiệu quả của hoa kim ngân ở các thời kỳ hoa khi khác ở trong chồi hoa, hương thơm của hoa không phân tán. Lúc này hoa là loại thuốc mạnh nhất. Và những bông hoa đã nở, hương thơm không nồng như vậy, hiệu quả thuốc tự nhiên phải viết nhẹ. Hơn nữa thời gian hái này cũng có chú ý, tốt nhất là chọn vào buổi sáng hoặc buổi sáng. Lúc này hương hoa cũng đậm đà hơn một chút, một mảng hoa kim ngân lớn, bị của Lê giòn như cây bỏ vào giỏ. Cảm giác về nhà đầy đủ thực sự rất tốt. Tô Lê đang ngâm nga một bài hát nhỏ chuẩn bị sơ tán, lòng bàn chân dẫm lên gỗ khô đột ngã một chút. Ôi chao, Sully kiểm tra kim ngân trong giỏ, cũng may là không có rắc ra. Đột nhiên, Tô Lê khóe mắt lóe lên một chút màu trắng bạc. Nhìn lại, một bông tai bạc trắng mềm mại mọc ở gốc cành cây, là tai bạc, đây là tai bạc. Tìm thấy cả một cái cây, trên cây không mọc đầy tai bạc, và hoa rõ ràng, tinh thể trong suốt. Cú ngã này của Nhiên không phải là vô ích, nhưng Tô Lê không lập tức tháo hết tai bạc ra, mà là chọn 2 cái, cẩn thận đặt nó vào tầng sau đó xuống núi về nhà. Chào bạn Sully, mang theo một giỏ lớn hoa vàng óng ánh trở về. Hoa này Son đã thấy rồi, trên núi đều có lê dài. Ngươi hái nhiều hoa như vậy về làm gì? Nếu muốn trồng hoa cũng không phải là cách hái như vậy đâu. Son không hiểu, con trai cả dành nửa ngày trên núi chỉ để hái những bông hoa này. Và cái này, nấm trắng không ăn được, ăn xong sẽ bị tiêu chảy. Mẹ đừng lo lắng, ta đều biết hoa này gọi là kim ngân hoa, cũng là một loại dược liệu, tác dụng rất lớn. Còn có loại nấm trắng này còn được gọi là tai bạc. Này ăn bị tiêu chảy đó là bởi vì nó không được xử lý tốt. Nói nhảm một cách nghiêm túc, cộng với giọng điệu chắc chắn đó, nhiều hơn nữa làm cho Son thuyết phục một số mẹ chồng phí công phu chay những thứ này trở về. Tự nhiên có công dụng của hắn, chúng ta nên tin anh ta. Tô Lê Văn Sinh nhìn về phía Tú Nhi, nhưng Tú Nhi lại cúi đầu không dám nhìn thẳng vào mắt. Hắn chỉ cần đôi mắt của đàn ông trở nên mất mát, hai tay không còn nơi nào để đặt. Đúng vậy. Suzy cười híp mắt nhìn vợ nhỏ, không có gì bất ngờ, lại trong người phụ nữ nhỏ một cái mặt đỏ sau. Sally mặt đầy nghi hoặc nhìn sân nhà mình, bị bao vây bởi một đám người. Chuyện gì xảy ra vậy? Mọi người nghe thấy tiếng động, xoay đầu lại, nhìn Tô Lê như nhìn quái vật vậy. Xem tôi không nói dối bạn phải không? Lý Chính Nhân còn sống. Một ông già trong đám đông bước ra, chỉ vào Sully lớn tiếng nói. Hôm qua không phải bác sĩ Tôn nói ông ta đã tắt thở rồi sao? Thân thể lạnh quá, làm sao có thể còn đứng ở đây? Cái này. Một người đàn ông trong đám đông đang thì thầm. Ánh mắt nhìn về phía Sully trở nên sợ hãi. Tô Lê nhìn phản ứng kỳ lạ của mọi người rất khó hiểu. Ý anh là sao, tôi vẫn không nên sống sao? Lúc này, Son đã đi qua phía sau đám đông, giải thích với mọi người rằng Lý Chính đại nhân hôm qua đã thức rồi. Hắn thật sự còn sống, sao có thể là ma chứ? Một ông già trong đám đông lập tức hét lên, nhưng hôm qua tôi thấy rõ anh ta đã tắt thở rồi. Làm thế nào một người không thở có thể vẫn còn sống? Chính xác. Bác sĩ Tôn nói hôm qua sức khỏe ông ấy lạnh hết rồi. Đây chắc là ma của Sally. Không thể nào, bây giờ là ban ngày. Mọi người nghe xong bắt đầu nói chuyện. Ánh mắt nhìn Sully càng tràn đầy sợ hãi. Nghe mọi người nói đi. Sully cuối cùng cũng hiểu chuyện gì đang xảy ra. Hóa ra là những người này nghĩ rằng anh ta đã chết. Trong đám người này còn có người tận mắt nhìn thấy hắn tắt thở, gặp anh ta ở đây còn sống. Mọi người khó tránh khỏi sẽ suy nghĩ rất tin vào quỷ thần, mà rất không may mắn cho họ, cho nên đều rất sợ. Mọi người nghe đây, Sally biết nếu hôm nay không giải thích rõ ràng, sau này dân làng có lẽ sẽ đối xử với anh ta như một con ma. Hôm qua sau khi tôi rơi xuống nước của thật là đã tắt thở rồi. Hơn nữa hồn ma của ta cũng đi ở địa ngục một lần. Nhưng Diêm Vương nói mạng ta không nên lại thả tôi ra. Đó là lý do tôi sống lại và dạy tôi một số cách để tồn tại. Thực ra Diêm Vương là người tốt, không phải là một con ma tốt đâu. Lý do tại sao Sully nói như vậy là để mở đường cho tương lai. Vậy sau này anh ta sẽ làm gì? Sẽ không ai nghi ngờ anh ta. Nếu có người không tin, khuyên hắn cũng có thể đi Quỷ Môn Quan một lần thử xem. Câu nói này hơi bí ẩn, nhưng cũng là lời giải thích hợp lý nhất. Điều này có thật không? Vua địa ngục cũng sẽ tốt bụng như vậy. Thế mọi người vẫn chưa hoàn toàn tin tưởng. Thế là Sully lại đến gặp mọi người xem tôi có bóng dáng. Mà con có thể phơi nắng, vẫn còn nóng, mà không có bóng. Hơn nữa nếu quỷ phơi nắng thì đã sớm hồn ma tan rồi. Sao có thể đứng đây nói chuyện với mọi người chứ? Phải, nhìn xem, anh ta có một cái bóng. Và bây giờ vẫn là ban ngày. Một ông già can đảm, đưa tay chạm vào cổ tay của Suzy. Lòng tốt, bàn tay này thật sự rất ấm áp. Đám đông dần dần yên tĩnh lại,
Lúc này Lý Chính đứng ra tô ra đại. Nếu anh thật sự không sao, anh là một đứa trẻ ngoan. Nếu chết, nhưng làm sao để mẹ bạn và con dâu mới của bạn sống được? Lý Chính đại nhân là một người đàn ông trung niên hơn 40 tuổi. Tên là Triệu Cường, nhỏ hơn. Người cũng tương đối hiền lành. Trước đó mấy năm học trường tư ở huyện lỵ, biết nhiều chữ, làm chủ cửa hàng cho người khác trong thành phố. Có rất nhiều kiến thức. Sau này, bởi vì người phụ nữ kết nối với quản gia của gia đình giàu có, con trai và con cái bỏ trốn cùng người ta rồi. Hắn ở lại thành phố, cảm thấy xấu hổ. Lúc này mới mang theo các con trở về lưu tú thôn. Dân làng nghĩ anh ta có văn hóa và hiểu biết, đề nghị anh ta làm Lý Chính. Đại nhân Lý Chính không sao. Được rồi, cảm ơn mọi người đã quan tâm. Vậy thì tất cả đều tàn hết đi. Triệu Cường vẫy tay với mọi người. Nếu Lý Chính đều nói Tô Lê không phải là mọi người cũng yên tâm rồi. Tự giác giải tán. Người cuối cùng rời đi. Tôi nhìn anh ta thật sâu, trong ánh mắt tràn đầy nghi ngờ. Đây là bác sĩ đã gặp anh ta hôm qua. Xuế ngu ngốc, đây không phải là học người ta hái thảo dược sao? Tôn đại phó Ngọc Quang thấy giỏ trên lưng hắn, bên trong đầy cỏ xanh, giả vờ ngạc nhiên nhưng trong lòng lại không đồng ý. Thảo dược trên núi, hắn một cái bác sĩ cũng không dám tùy tiện dẫm bừa bãi. Sally không hiểu gì cả. Người trung thực sẽ trong hiểu. Tòa nhà này chắc là cỏ dại. Dù sao thì anh ta cũng không biết gì Tô cả. Tô Lê cười giải thích. Bác sĩ Tôn tự làm mình không vui. Hôm rồi sinh cũng rời đi rồi. Suli về mà không thấy em trai. Tôi thuận miệng hỏi một câu. Sao không thấy anh ta? Anh ấy và con trai của dì ở nhà bên cạnh. Của trứng sắt đi chơi rồi. Thằng nhóc thối đổi tên kiếm tiền, ném anh ta vào trường học trong thị trấn. Ôi, sao vậy? Cháy đột ngột. Tô Nghị từ bên ngoài vội vàng chạy về, chỉ vào một hướng vội vàng đến mẹ. Không được rồi, của trứng sắt rơi từ trên cây đằng kia đập xuống, vào đầu, chảy rất nhiều máu. Bình tĩnh đi cứu anh ta đi. Vết thương lớn nhưng máu không ngừng chảy. Nhìn thấy máu ở khắp nơi, người phụ nữ vội vàng giữ vết thương sơn. Máu chảy nhanh hơn, nhưng cái này làm sao chảy mạnh hơn? Hiện tại, em sợ không ngã chết cũng phải chảy máu mà chết rồi. Nhưng một cái lỗ lớn như vậy, Nhấn cũng không thể cầm máu vào lúc này. Sally đang đến, đừng di chuyển vết thương đó. Hãy để tôi đến Suli để kiểm tra tình hình. Nghiêm trọng nhất là vết thương trên đầu. Những người khác không có thương tích. Đầu tiên là kéo tay áo sạch sẽ của mình ra, sau đó ấn vào vết thương. Một lát sau, lưu lượng máu trong vết thương trở nên nhỏ hơn. Sau đó đem mang theo 3-7 sấy gần rễ, nhai trong miệng. Cuối cùng cùng với cành lá cùng nhau đắp lên vết thương bằng vải. Khoảng 15 phút nữa, máu vết thương cuối cùng đã ngừng lại. Mẹ, con đau quá. Có phải tôi sắp chết rồi không? Lúc này trong lòng hắn vô cùng hối hận. Bạn không nên trèo cây để lấy trứng của trứng chim. Không sợ. Không sao đâu, máu đã ngừng. Không sao đâu, Suzy. Cảm ơn anh. Nếu không anh ta, Di Lý sẽ sợ hãi một lúc. Không thể không khóc. Hắn vừa nhìn thấy một vũng máu lớn trên mặt đất, sợ đến suýt ngất xỉu. Của trứng sắt là con trai của gia đình Lý họ. Nếu đứa trẻ có 3 dài 2 ngắn, làm người lớn thật sự không thể sống được nữa. Đừng nói gì khác nữa. Mau đưa người về nhà đi. Hiển thị tạm thời dừng lại rồi. Nhưng vết thương quá sâu, xử lý không kịp thời có thể bị mưng mủ. Nói chuyện tốt. Hai người đã vào trong nhà. Đối với một bên dì Lý nói với dì, đi đun chút nước sôi đi và một vài chiếc khăn sạch. Lát nữa tôi sẽ làm sạch vết thương cho cô trứng sắt. Đi ngay lập tức. Đặt một chiếc khăn vào nước sôi để làm ướt. Sau khi nhiệt độ giảm xuống, làm sạch bụi bẩn dính vào vết thương. Cuối cùng đắp lên 3-7 vừa nghiền. Sau đó dùng khăn lau để băng bó vết thương, xử lý vết thương tương đối kịp thời, cơ hội bị mưng mủ ít hơn nhiều. Được rồi, dì Ly, chú ý vết này mỗi ngày phải trở vậy rồi sẽ không sao đâu. Lê, cảm ơn cậu rất nhiều, cậu đã cứu mạng Thiết Đản, thím sẽ nhớ mãi. Giúp của trứng sắt xử lý vết thương xong, đã hơn nửa giờ rồi. Về nhà, Tú Nhi đã lấy các loại thảo mộc đã hái trước đó đặt gọn gàng. Tô Lê thầm gật đầu khen ngợi một phen, con dâu nhỏ này thật có năng lực, những bông hoa này đã được chia hết rồi, mời bạn xem. Suli thấy anh ta cúi đầu xuống, biết con dâu lại xấu hổ. Không vất vả, không vất vả. Hôm qua cơm về nhà bên cạnh đã hết rồi, nếu không kiếm chút tiền, buổi tối lại phải ăn cám gạo. Suli mang theo thảo dược đi dạo một vòng ở chợ, chọn tiệm thuốc ở phố Đông, một cửa hàng ở quầy của Thủy. Người đàn ông nhìn lên anh ta, giữ cằm lên tiếng hỏi xin chào. Cậu làm nghề gì? Đi khám bệnh đi, bên kia xếp hàng lấy thuốc, ở bên này xếp hàng. Tôi không đến đây để khám bệnh. Tôi có một số loại thuốc ở đây. Bật lửa điện sau khi nghe xong lại nhìn lên nhìn xuống Suzy hỏi thuốc thì cái. Sao? Đây đều là lúc này. Bật lửa điện lật các loại thuốc bên trong, hầu hết là thuốc thông thường. Có 1 hoặc 2 loại thuốc hiếm. Ngay lập tức nhãn cầu xoay quanh cái này chén 50 van. Suli biết, những dược liệu trong giỏ này ít nhất cũng đáng giá 4 lạng bạc. Gà Tây này muốn mua với giá 50 tệ. Rõ ràng là muốn hố tôi. Và anh chàng này nói chuyện với vẻ kiêu ngạo, làm hắn rất khó chịu. Thuốc này càng không muốn bán cho hắn nữa. Thuốc này tôi tạm thời không bán. Cái gì? Anh giết tôi? Bật lửa điện giận dữ nhìn chằm chằm vào thuốc này, chỉ cần hắn nhận được đến sân sau, bạn có thể kiếm được rất nhiều tiền. Con vịt ăn trộm này không thể để nó bay được. Thuốc trong giỏ này của tôi, bạn muốn dùng 50 đồng thì vừa lấy rồi đi. Tôi cũng không nói 50 đồng sẽ bán cho bạn. Bật lửa điện vừa nghe mới đến thì ra là ngại tiền ít. Nhưng hãy nhìn anh ấy, cũng không biết giá thị trường của những loại thuốc này là bao nhiêu. Và lái xe cao hơn cho anh ta cũng đây được. Là mức giá cao nhất rồi. Guli lắc đầu. Cái hắn muốn là một bệnh viện có thể hợp tác lâu dài. Lần đầu tiên này thật không trung thực. Sau này hợp tác như thế nào có thể nói tiếp. Vì vậy không chút do dự mang theo thảo dược đi rồi. Lại đến nhà hàng kẹo 1 đô ở phố Tây. Suli nhấc chân bước vào. Một thiếu niên lập tức tiến lên, hỏi nhiệt tình ông Đào. Xin hỏi bạn đến khám bệnh hay đến lấy thuốc? Bên này khám bệnh xin vui lòng. Người cầm thuốc mời đến bên này quầy. Thiếu niên trông giống như thuốc trong quán này.
Tôi có mấy loại dược liệu muốn bán. Bạn có nhận không? Bán thuốc? Tôi không thể làm chủ được. Ngài chờ một chút, để tôi hỏi bác sĩ. Ngay sau đó, một người đàn ông khoảng 50 tuổi bước ra. Bác sĩ Hà, chính quý ông này nói là bán thuốc. Cậu bé, bạn có thể cho ông già xem có những loại thuốc gì không? Tô Lê lập tức đem dược liệu trong giỏ. Bác sĩ lật ra, tất cả đều được phân loại tốt. Mỗi loại thuốc đều được buộc bằng dây gai dầu. Vì vậy, nó rất dễ dàng cẩn thận trước khi thời trang. Lại ngửi mùi nữa. Sau khi xác nhận không sai, nhìn về phía Suli, hỏi thăm dò, dám hỏi tiểu tiên sinh cũng là người làm bác sĩ. Một số loại thảo mộc săn mồi không phải là bác sĩ. Gặp bác sĩ, tự nhiên gật đầu, sau đó cũng không hỏi thêm. Bồ công anh có chiếc xe, hoa hướng dương, những loại này là loại thuốc tương đối phổ biến. Giá rẻ hơn. Nhưng thứ này ba kỳ Dender dầu biêm và hoàng liên giá cao hơn một chút. Suzy gật đầu, cái đạo lý này hắn hiểu. Đặt xong thuốc rồi, Hà đại phu bảo thiếu niên đi cân thuốc. Một lát sau, thiếu niên tính giá ra. Bác sĩ Hà tổng cộng là 4.300 văn. Bác sĩ Hà nhìn những con số, gật đầu ra hiệu thiếu niên đưa cho Sally xem. Giá bác sĩ đưa ra là hợp lý. Tôi đã viết thư rồi. Nếu bác sĩ không ghét, sau này tất cả các loại thảo mộc thu thập được đều được sử dụng để quỳ gối điện. Điều này tự nhiên là tốt và bác sĩ vui vẻ đáp ứng. Hắn đang lo lắng cho bác sĩ trong phòng y tế. Tất cả đều bị Thụy Khang Đường đào đi rồi. Không có ai đi hái thuốc đâu, mà mình lại hơi già một chút. Lại không tiện thường xuyên khoan thùng thuốc vào núi. Ngoài ra còn có rất nhiều loại thảo dược. Yêu cầu của Suli chắc chắn là một cơn mưa kịp thời đối với anh ta. Vui vẻ với bác sĩ. Dưới đây có một số hoa kim ngân. Tôi nhìn bác sĩ xem nhé. Mắt lập tức sáng lên. Rất nhiều hoa kim ngân và thời gian ra hoa vừa phải. Là hàng cao cấp. Được rồi, chữ kim ngân này rất tốt. Tính theo giá của sản phẩm cao cấp cho ông Tô Tiểu. Xem ra tiểu tiên sinh không đơn giản. Làm cho người hoa kim ngân tương đối ít. Cậu nhận được hắn, có nghĩa là bạn còn nhận ra nhiều loại thuốc khác nữa. Tô Lê cười không trả lời. Lấy bạc chuẩn bị rời đi đột nhiên. Ngoài cửa xông vào một người đàn ông, ôm một cậu bé trong tay, sùi bọt mép, toàn thân không ngừng co giật, thỉnh thoảng vẫn còn nôn mửa. Bác sĩ, cứu con tôi. Hắn uống nhầm thuốc chuột và bác sĩ cũng vội vàng tiến lên kiểm tra tình trạng của đứa trẻ. Một lát sau chỉ bất lực lắc đầu. Bạn nên đưa đứa bé về đi. Lão phu cũng không thể làm gì được. Chúa ơi! Ha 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 ha! Đổ lỗi cho tôi, không nên mua con chuột đó. Út! Là cha, xin lỗi con, để tôi xem, tôi có cách cứu anh ta. Cậu bé này đã uống nhầm thuốc chuột. Từ xưa không có ai có thể cứu người bị ngộ độc thuốc chuột. Suli thật tốt khi biết bác sĩ nhắc nhở anh ấy, sợ sau khi hắn xem xong người chết sẽ lừa dối hắn. Bệnh nhân vẫn còn hơi thở, sao không mạnh dạn? Kẻ ngộ độc thuốc chuột này từ xưa đến nay không ai có lẽ sau này sẽ có. Một bác sĩ lang thang cho bệnh nhân ăn sau đó sống. Cơ thể lập tức ngừng co giật, bán hàng cũng giảm bớt. Trên thực tế, bệnh nhân đã uống nhầm thuốc độc này không sống trong thời cổ đại. Lúc này đã ăn 3 lòng trắng trứng rồi. Sau đó dùng tay ấn vào bụng. Lặp đi lặp lại nhiều lần, đứa bé tuy bất tỉnh, nhưng cũng đã cứu thành công. Người đàn ông nhìn hai người, lại đổ chất lỏng trứng và ấn bụng. Một lần thao tác xuống, con trai không có động tĩnh. Bạn không biết có phải bạn đã hết hơi rồi không? Con trai tôi còn sống không? Chất độc của con trai ông đã được giải độc. Thật không thể tin được. Con trai tôi không sao đâu. Người đàn ông mặt không thể tin được. Vừa rồi bác sĩ còn nói con trai sẽ không sống nữa. Lúc này mới có chút thời gian lại nói con trai bị sống rồi. Người đàn ông dường như nghĩ ra điều gì đó. Nhìn về phía Suli, vui mừng bác sĩ. Ôi không, bác sĩ, cảm ơn vì đã cứu con trai tôi. Cảm ơn bác sĩ, con bạn không sao đâu. Sau khi về tạm thời không thể cho hắn ăn quá đồ quá nhờn, nếu không dễ bị hư hỏng tại chỗ. Vâng, tôi chắc chắn nhớ cảm ơn bác sĩ. Bác sĩ, chiếc khăn gối này bao nhiêu bạc? Tôi đi ra ngoài vội không kịp mang theo. Tôi lập tức về nhà đi ngửi của Lê Giòn khói. Nhìn bác sĩ Hà, cái khăn gối này hắn cũng không nghĩ nhiều như vậy. Bác sĩ Hà, đây là bệnh viện của ông. Đương nhiên là người chủ quyết định. Theo thông thường thì phải tính 5 lạng bạc. Hơn nữa đây cũng là cứu mạng. 5 lượng bạc thật sự là ít. Tôi sẽ về nhà lấy bác sĩ. Ông chủ, đợi đã, tôi sẽ quay lại ngay. Người đàn ông nói rồi nhanh chóng chạy ra ngoài. Ngay cả đứa con trai bên cạnh cũng tạm thời không thể chăm sóc được. Khoảng 15 phút nữa, người đàn ông lại đến đây. Trong tay cầm 2 miếng bạc. Bác sĩ, tiền đây. Người đàn ông không nói hai lời, lần lượt nhét bạc vào tay Suli và bác sĩ Hà. Trong mắt tràn đầy lòng biết ơn. Cảm ơn hai vị đã cứu mạng hôm nay. Sau này có cơ hội nhất định sẽ báo đáp. Tôi làm việc ở chính quyền quận, tên là Lưu Đại Đao. Nếu có ích, hãy đến chỗ của tôi. Nhất định phải đến tìm tôi. Muốn nói cái này Lưu Đại Đao cũng là một người tương đối hiểu thế giới. Trước đây nói với bác sĩ khăn gối chỉ cần 5 lạng. Hắn liền một người cho 5 lạng. Làm việc cũng được. Cả hai bên đều không đắc tội. Sau đó người đàn ông ôm con trai. Cảm ơn bạn đã rời khỏi một nhà hàng. Sally giật lấy bạc trong tay, nâng chân chuẩn bị rời đi. Hôm nay thu nhập tốt, không cần lo lắng về chi phí ăn uống trong một thời gian tới. Ha ha ha. Tiểu tiên sinh, đừng vội đi, chúng ta cùng uống trà nói chuyện nhé. Cái này 5 lương gối King Kong bạn lấy mới đúng. Gió lại, 5 lượng bạc trong tay nhét vào tay Suli. Tô Lê do dự một chút, không từ chối. Hận hắn cũng không thể quá nhiều. Mà Hòa Phong một lão già hơn 50 tuổi, thậm chí nửa kéo Lê mời đến sảnh sau. Đi nhị bốc sớm đã rót xong nước trà phục vụ. Đầu tiên là Gió, đã nói rất nhiều lời khen ngợi, cuối cùng mới hỏi đến Tô Tiểu tiên sinh. Xin hỏi làm thế nào bạn biết dùng phương pháp này có thể giải độc của dao? Tô Lê nhìn mắt vào Gió, gặp một người đàn ông ngoài 50 tuổi, lúc này lại khát như một đứa trẻ. Lúc này liền cười bác sĩ Hà. Cách để thỏa mãn con chuột. Thực ra đó là một phương thuốc tôi đã đọc trong một cuốn sách. Trước đây chưa thử qua cũng không biết có hiệu quả không. Buổi lễ hôm nay có vẻ hiệu quả không tệ. Quả Lê Giòn tự nhiên sẽ không nói cho phương pháp này đến từ hàng nghìn năm sau. Sử dụng nguyên tắc hóa học để giải độc. Thành phần chính của thạch tín là kim loại nặng.
và protein có thể phản ứng hóa học với kim loại nặng, giảm độc tính của nó. Long trắng trứng cũng có thể bảo vệ dạ dày, kết hợp với tác dụng gây nôn, có thể giải độc Eason này. Đây chỉ là trúng độc không sâu, trong trường hợp cứu hộ kịp thời. Nếu ngộ độc nghiêm trọng, thân tiên ba la cũng không cứu được. Không ngờ phương thuốc dân gian này lại hữu dụng như vậy. Quyển sách linh tinh kia có thể mượn lão phu ra xem không? Sách này lâu rồi không biết vứt ở đâu nữa. Mất rồi, đáng tiếc là một cuốn sách hay, nhưng may mắn thay, bạn nhớ giải pháp này. Lão phu, lấy bút ghi lại đi, nói với bạn cũng được, nhưng tôi có một điều kiện, tôi muốn một cây kim bạc. Bác sĩ Hà Kim Ngân cho rằng mình nghe nhầm rồi. Không chắc chắn, chính xác, và tôi muốn một cây kim bạc chất lượng cao. Chỉ cần một đôi kim bạc trong tay, hợp tác với thuốc, hầu hết các bệnh đều có thể chữa được. Do dự, kim bạc hắn có một bộ, nhưng đó là 3 thế hệ của tổ tiên hắn, nhưng cây kim bạc đó nằm trong tay anh. Tương tự như Trang Trí, tự mình hành nghề y nhiều năm, chỉ dùng trên hình nộm. Trên người người sống đến nay bị đâm một mũi kim, nghĩ đến đây và gió không còn do dự. Lập tức nói với 2 con búp bê giày bên cạnh, lấy cây kim bạc của lão phu đây. Một lát sau, nhị oa cẩn thận, tay cầm một cái hộp gỗ đi tới. Suzy chỉ nhìn một cái thôi. Tôi biết chiếc kim bạc này. Ông Su, chiếc kim bạc này là vật của tổ tiên lão phu 3 đời. Bạn xem cảm thấy thế nào? Bộ sưu tập của bác sĩ Hà. Lời nói là tuyệt vời. Ông Tô Tiểu hài lòng là được rồi. Chẳng lẽ người cũng biết thuật châm cứu? Biết 1-2, nếu tôi không đoán sai. Và bác sĩ, vị trí khớp chân trái của bạn có chút vấn đề nhỏ. Đặc biệt là khi trời lạnh và ẩm ướt, sấm sét, mưa, dưới đây nói đúng hay không đúng. Điều này và gió ngạc nhiên mình chân bộ sưu tập từ. Chưa nói với ai, người thanh niên trước mặt chỉ nhìn hắn một lúc. Có thể nhìn ra không? Ông Tô Tiểu nhìn ra như thế nào? Y học cổ truyền Trung Quốc chú ý. Trước đây thấy bạn đi bộ, khi chân trái đặt chân, vô thức mất đi một chút sức lực. Kết hợp với bạn đối mặt với làn da có một chút. Chắc là do độ ẩm quá nặng dẫn đến chân và chân có vấn đề. Hầu hết là do viêm khớp. Thêm vào đó, có thể xác định là bệnh tình càng rõ ràng hơn. Lão phu chân này mấy năm trước lên núi hái thuốc, không may bị ngã. Mặc dù lúc đó có thể đi bộ, nhưng xương bên trong lại rất đau. Đây là đồ chơi nhiều năm, cho dù lão phu thân là người chữa bệnh cũng không có cách nào. Nếu bác sĩ nào tin, hãy để bên dưới chữa lành cho bạn. Dùng cái kim bạc này thì sao? Gió ngạc nhiên, nhìn đầu gối mình đầy kim bạc, chân lại cảm thấy cực kỳ thoải mái. Giờ phút này cảm giác chân của hắn dường như hoàn toàn đi không có vấn đề gì. Đi 10 dặm một hơi cũng không sao. Thời gian trôi qua nhanh thôi. 2/4 giờ sau, Lê Giòn bắt đầu rút kim. Lần điều trị châm cứu đầu tiên kết thúc hoàn hảo. Được rồi, đứng dậy đi 2 bước thử kích động đứng dậy đi 2 bước. Tôi thấy rằng cơn đau nhỏ đó đã biến mất. Thậm chí còn bất ngờ nhảy tại chỗ 2 lần. Cười tê tét, thật sự không đau đâu. Thật thoải mái. Ha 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 ha. Tiếp theo tập trước, Sully kiếm được khoản tiền đầu tiên bằng cách bán dược liệu. Tôi đưa vợ và em trai đi mua bánh trung thu. Ông chủ lấy 2 cái bánh trung thu bao nhiêu tiền? Thưa khách, 300 đồng, 1 đồng, 2 đồng, 500 đồng. Sally mua 2 chiếc bánh trung thu, đưa riêng cho vợ và em trai. Tô Nghị vui vẻ kết quả, sau đó cẩn thận liếm một ngụm. Ngon quá. Tú Nhi nhìn bánh trung thu trong tay, lại nhìn chồng, sau đó nuốt nước miếng vào bánh trung thu. Đưa cho Sully, thưa phu nhân, ngài ăn thịt tôi không thích ăn bánh trung thu. Sully cắn một miếng nhỏ. Cho mày ngay lập tức, quá ngọt. Tôi cũng không thích ăn. Tú Nhi, ăn đi. Tú Nhi nhìn chỗ bị Tô Lê cắn. Đây là thứ chồng tôi đã ăn. Tôi còn ăn được không? Nhưng vứt đi thật lãng phí. Ăn đi. Thật xấu hổ. Dẫn 2 người ăn xong bánh trung thu của Lê Giòn mới đưa họ tiếp tục mua sắm. Bên kia là cái gì vậy? Bên nào là tường thông báo, nói bà già nhà Âu Dương bị bệnh trên giường. Trả 1.000 lạng để tìm bác sĩ nổi tiếng. Nghe nói các bác sĩ trong thành đều bất lực. Ngay cả Hà Thái Phu của Nhất cũng chỉ có thể tạm thời ổn định bệnh của bà già đó thôi. Muốn tôi nói, những người giàu có đó là may mắn. Bị bệnh có tiền tìm bác sĩ nổi tiếng. Những người dân nhỏ chúng ta bị bệnh không có tiền chỉ có thể chờ chết. Thông báo của Sully về việc chữa bệnh cho bác sĩ không có hứng thú. Lúc này lại có một người tiến lên. Thông báo tiếp theo, nghe nói anh là bác sĩ của Di Cân Hôn, nhưng hình như trước đây chưa từng gặp anh. Trước khi xuống luôn ngồi ở ngoài thành. Vì vậy, bà Vân tự ăn ở dưới. Thì ra là vậy, vậy thì làm phiền bác sĩ Du đi khám cho mẹ nhà rồi. Sau đó bắt đầu cẩn thận bắt mạch cho lão phu nhân Âu Dương. Khoảng 15 phút nữa, Chu Thái nhẹ sách nhìn lại, trên mặt vẻ mặt tự tin nói, Âu Dương lão phu đó là bệnh của Trang Y ông. Triệu chứng này tuy khó khăn hơn, nhưng không phải là không thể chữa khỏi. Lão phu có một phương thuốc có thể nói là muốn đến bệnh. Nếu bác sĩ Đậu thực sự có thể chữa khỏi bệnh cho ông già của mình, nhà Âu Dương chúng ta nhất định phải cảm ơn. Bác sĩ này đã viết một đơn thuốc trị bệnh Trang Y ông. Phòng thuốc họp thường kỳ, ngoại trừ sau khi Vân phu nhân ở trước tháp của Âu Dương lão phu nhân. Quan tâm hỏi mẹ, cơ thể bạn cảm thấy thế nào? Tốt hơn rồi. Lúc này bụng cũng không còn đau nữa. Xem ra đơn thuốc của bác sĩ Du này thực sự có tác dụng. Chúc mừng phu nhân đã bình phục. Vâng, bác sĩ Du, thuật cao minh của thật là diệu thủ hồi xuân, thường nhất định phải thường đấu thần y thật tốt. Đi lấy lại đôi ngọc như ý mà lão thân sưu tầm. Ta muốn hào hào cảm ơn đấu thần y điều quá dễ dàng. Xem đôi ngọc như ý này, nó đáng giá hơn 1.000 chiếc khăn gối. Sau, người quản gia lại đưa ra số tiền 2.000 lạng bạc. Tôi sẽ không làm gì trong suốt quãng đời còn lại, cũng có thể yên tâm. Bác sĩ này cầm phiếu bạc và ngọc như chậm ý, rãi bước ra khỏi cửa. Vừa ra khỏi cửa, Sa Ia Tử liền bỏ chạy. Một tiếng sau, không tốt rồi, thưa bà già ngất đi rồi.
gọi thế nào cũng không dậy được. Quản gia mau đi mời bác sĩ Đậu Thần tới đây. Mau đi, quản gia không dám chậm trễ. Rồi nhanh chóng đến nhà thờ Thụy Khang để gọi bác sĩ. Chẳng mấy chốc, quản gia đã trở lại. Trên mặt có vẻ lo lắng. Thưa bà, không tốt. Lão nô hỏi bác sĩ và người của Thụy Khang Đường. Họ nói hôm qua bác sĩ Đù đã từ chức. Bây giờ người ta đã mất tích. Vân phu nhân lập tức lồng ngực lên xuống. Cuối cùng cũng nhận ra mình bị thằng khốn này Đậu Thái Khanh lại dám lừa dối. Đến phủ Âu Dương rồi, lại đến hội trường nghị viên mời bác sĩ Hà đến một chuyến. Để mở lúc này, Su Ly đang tặng thuốc thảo dược cho bác sĩ Hà ở sảnh nghị viện. Đúng rồi, nếu là tộc tiểu tiên sinh tạm thời tương đối thiếu bạc. Sao không đến Âu Dương nhìn xuống một chút? Bệnh của cụ bà Âu Dương, phải đăng thông báo tìm bác sĩ hỏi thuốc khắp nơi trên thế giới. Căn bệnh mà anh ta mắc phải là một căn bệnh thường xuyên. Lão phu cũng chỉ có thể kiềm chế bệnh nhưng chữa không tốt. Tô Lê hơi ngạc nhiên, bệnh thường xuyên này, đó là cái mà ngày nay gọi là viêm ruột thừa. Bệnh này thực sự không dễ chữa trị trong thời cổ đại, nhưng nếu đặt trong thời hiện đại, chỉ là một cuộc phẫu thuật nhỏ, nhưng không hoàn toàn chắc chắn. Lại trao đổi vài câu với bác sĩ Hà, rồi bỏ lại bác sĩ Hà với cái giỏ trên lưng. Đi nhanh theo tôi đến phủ Âu Dương. Bà già hôn mê rồi. Ngạc nhiên với gió, lập tức nhanh chóng phản ứng lại, dùng tốc độ nhanh nhất chạy về phía phủ Âu Dương. Sau khi kết thúc mạch cho bà già Âu Dương, gió cau mày. Bà cụ lúc này sức khỏe cực kỳ yếu. Mấy ngày trước của vợ chồng già, thân thể của hắn chưa từng như vậy. Sao lại đột nhiên như vậy? Vân phu nhân nói ra Đậu Thái Khanh cho lão phu nhân đi khám. Và đơn thuốc. Hòa Phong cầm đơn thuốc xem, đột nhiên sắc mặt thay đổi, các bạn thật là bối rối. Đơn thuốc này dường như là thuốc chữa bệnh, thực tế là tăng tốc độ tiêu hao tinh thần lực của bà già. Đây là ánh sáng hồi tưởng trước khi con người sắp chết. Gió lắc đầu. Lấy hộp thuốc và chuẩn bị đi, bà già hôm nay chỉ sợ là đệ nhất thiên hạ thần y. Đến thì không còn sống nữa. Này, các bạn chuẩn bị cho đám tang đi, lão phu nhân dương khí sắp hết. Không được lâu đâu. Mọi người đều thay đổi sắc mặt. Mọi người đều biết ánh sáng hồi tưởng được dùng để mô tả người sắp chết. Đều trách ta sai tính Đậu Thái Khanh. Đổ lỗi cho tôi vì sơ suất. Vân phu nhân đột nhiên giật lấy tay áo của bác sĩ. Quỳ xuống. Hoa Phong thấy vậy bị giật mình. Nhanh chóng ngăn chặn được Vân phu nhân. Lão phu thật sự là không có cách nào. Vân phu nhân dùng ánh mắt khẩn cầu nhìn cùng đết. Không có phong thái và khí thế của bà chủ ngày xưa. Thật sự không có cách nào sao? Gió lắc đầu. Thể hiện thực sự không thể làm gì được. Chuẩn bị nhấc chân rời đi. Sau 2 bước. Bước chân. Một ý tưởng táo bạo xuất hiện trong đầu anh ta. Một người bạn mà tôi biết. Chỉ biết anh ta là dân làng ở làng Lưu Tú gần đó. Tên là Suzy. Vân phu nhân nếu là sớm hơn phái người đi mời tới, có lẽ bà già vẫn còn cứu. Cố lên, quản gia Trần, hãy chắc chắn mời mọi người đến. Nếu anh ta có thể chữa khỏi bệnh cho bà già, tiền tư vấn được đưa đến 10.000 Quản gia Ứng Sinh nhanh chóng lái xe ngựa đi tìm người. Lưu Tú thôn hắn chưa từng đến, đành phải đến tận làng Lưu Tú. Và Suzy vừa đi ra ngoài, từ xa tôi thấy một chiếc xe ngựa chạy tới. Cậu bé, xin hỏi Lưu Tú thôn có đi theo con đường này không? Đây là làng Lưu Tú. Thưa ông muốn tìm nhà nào? Vậy bạn biết nhà tôi đi như thế nào không? Tôi đến đây để tìm một người tên là Suzy. Bác sĩ Su, mẹ tôi sắp chết rồi, còn anh thì đang mải thành xác. Và cái này, các mặt hàng như kéo tay phù hợp để hoạt động. Hắn chưa từng nghe thấy, chữa bệnh cứu người cần dùng sức mạnh này. Đây là để cứu người hay là làm tổn thương người? Tôi sẽ chữa cho bệnh nhân, nhưng không thể đảm bảo có thành thật. Và trong thời gian này nhất định phải hợp tác với tôi. Nói xong Tô Lâm lại quay người chạy đi. Vừa chạy con vừa gọi phu nhân. Tiếp theo cần đi chuẩn bị một ít dược liệu. Đừng để anh ta uống nước và ăn. Nếu môi bị nứt nẻ, bạn có thể làm ấm rồi. Chuẩn bị thêm một ít nước lạnh đến phòng khám. Tô Lập lấy thuốc theo công thức. Mọi dược sĩ trên đơn thuốc đều biết. Nhưng kết hợp lại thì không biết có tác dụng gì nữa. À, thưa ngài. Xin hỏi công thức này dùng để làm gì? Bây giờ tôi chuẩn bị pha chế thuốc gây mê. Có thể làm cho cơ thể con người mất ý thức trong một thời gian ngắn. Không đau đớn. Ha ha, trên thế gian này làm sao có thể có thứ thần kỳ như vậy? Tô tiểu tiên sinh, ngươi không phải đang lừa gạt lão phu sao? Tô Lê không trả lời hắn. Thêm một tỷ lệ nước nhất định vào các loại thảo mộc để sau khi hết tác dụng của thuốc, chiên chậm trên lửa nhỏ, làm cho thuốc tập trung. Trong bát, treo ong ma phi coi như phối xong rồi. Lão phu nhân Âu Dương lúc này đang trong tình trạng hôn mê. Họ rửa tay bằng nước sạch trước, rửa lại bằng rượu mạnh. Bây giờ bôi thuốc lên bề mặt da, sau đó liền cầm lên một cái kim bạc, đâm vào lỗ chân ba dặm của bà già. Đây là để bảo vệ dương khí của bệnh nhân. Sau khi tiêm, Suzy cầm lấy bàn tay sắc bén và bắt đầu dùng dao. Mũi rất sắc, nhẹ nhàng lướt qua da, một vết cắt gọn gàng và xuyên thấu xuất hiện. Nhanh chóng tìm thấy ruột thừa bị bệnh sau khi cắt lỗ. Nhặt kéo và nhanh chóng cắt nó đi. Tiếp theo là rửa bụng bằng nước muối, để tránh nhiễm trùng vết thương. Cuối cùng, sau đó dùng kim uốn cong đặc biệt để khâu vết thương. Quả Lê bước ra khỏi nhà. Chúc mừng phu nhân Vân. Bà già phẫu thuật thành công. Sau này chỉ cần điều chỉnh cẩn thận, cơ thể có thể hồi phục. Trong phòng bà Gió vừa dọn xong dụng cụ. Có người bước vào. Sau khi bác sĩ tống vào, thứ đầu tiên nhìn thấy chính là chậu máu bên cạnh. Và con dao sắc bén trên khay, kéo theo kim hoa và các sức mạnh khác. Ông đã làm gì với bà già? Hòa Phong nghe vậy đánh giá thái y Tống mấy lần. Giọng nói không tốt. Ngươi là bác sĩ của Hoàng cung, bệnh nhân thế nào rồi? Tổng thái y Văn Ngôn liếc mắt nhìn Hòa Phong, không trả lời, mà là ánh mắt hướng về bà lão, sẵn sàng bắt mạch. Chờ đã, bắt mạch cho bà già, tiền phải rửa tay trước, quá nhiều sáu khuẩn trên tay, đừng lây nhiễm vết thương của bà già. Những từ như nhiễm sáu khuẩn
Và phong vẫn đến từ trường trung học Sujiku. Rửa tay trong một chậu nước sạch. Lại lau tay bằng rượu mạnh dưới sự hướng dẫn của Hòa Phong, mới bắt đầu cảm động mạch cho bà già. Âu Dương Phong và những người khác thấy vội vàng mở miệng hỏi Tống Thái Y lão phu nhân thế nào rồi. Mê mơ. Sức khỏe bà già không sao. Âu Dương lão gia xin hãy yên tâm. Nói xong lại giao tay cho Su Ly. Tại đây là bệnh viện của anh ấy. Tiền bị y thuật làm người ta khâm phục. Su Ly cũng đưa tay cho hắn. Trả qua không nói gì. Lúc này Hòa Phong đột nhiên quỳ xuống, sư phụ, xin mời được đệ tử bái lại. Bác sĩ Hà này, thuật diệu thật này ở dưới giáo dục ngươi là được, nhưng khi sư phụ của bạn, nếu không thì quên đi. Từ xưa, chỉ có đệ tử mới có thể học được kỹ thuật của sư phụ, nếu không phải đệ tử của ngài, vậy tôi là kẻ trộm, học nghệ sẽ bị hậu nhân cười nhạo. Sau khi lễ kết thúc, một bên Tống Tử Lương nhìn mắt vào gió, tò mò hỏi tiền bối, hắn thật sự biết thuật diệu thật. Bác sĩ xong, sư phụ ta tự nhiên là biết thuật châm cứu này, chân này, hay là sư phụ dùng châm cứu giúp tôi chữa khỏi. Tống Tử Lương văn ngôn lại đánh một phen lê giòn. Mê mơ. Bụng Thông cũng quỳ xuống. Bác sĩ Tô, xin ông cũng nhận tôi làm đệ tử đi. Một ngày đàn ông chạy vào nhà vệ sinh 8 lần, lúc đầu chỉ nghĩ là ăn hỏng bụng. Không biết, các triệu chứng của anh ấy đã tồn tại trong nhiều năm, và tất cả các bác sĩ nổi tiếng đều đã qua mạch cho nó. Không tìm thấy nguyên nhân. Lúc này Tô Lê xem xong lắc đầu không nói gì. Tôi đang suy nghĩ cái gì? Âu Dương Hiên lại vội vàng bác sĩ Tô, tôi có bệnh hay không? Không rõ hình ảnh bán hàng của bạn không có vấn đề gì, thậm chí thân thể còn khỏe mạnh, nhưng trên người mỗi người ít nhiều đều có chút vấn đề. Nhưng trên người cậu hầu như không có vấn đề gì. Điều này hơi bất thường, không có vấn đề gì thì không bình thường sao? Người ta ăn ngũ cốc, làm sao có thể không có vấn đề gì cả? Mày nghĩ mày là thần tiên à? Sau đó lại nghĩ đến một con khủng long. Âu Dương công tử, tình trạng này của bạn không giống như bị bệnh, giống như trúng cây cổ thụ. Âu Dương Hiên ngạc nhiên, đột nhiên sắc mặt thay đổi lớn. Cái gì Trung Quốc? Tôi cũng không chắc, hiện tại chỉ là suy đoán. Về cổ vật, có rất nhiều nguyên tắc mà khoa học không thể giải thích được. Vậy, có rất nhiều người cho rằng cây cổ thụ là một loại truyền thuyết. Đại Sở cấm dùng cây cổ thụ. Sẽ cây cổ thụ, chỉ có phù thủy trước đây mới biết. Cách đây hơn 100 năm, đã bị đại trùng tiêu diệt. Từ đó về sau cấm luyện cây cổ thụ. Mà nhà Âu Dương lại là quý tộc hoàng gia, lúc này không nhỏ. Con trai tôi trúng cây cổ thụ có thể xác định được không? Nếu muốn biết trên người hắn có gân cốt không, vậy thì phải lấy một ít máu kinh nguyệt. Nếu kim bạc có bất thường, đó chính là trúng gân cốt. Xương và gân truyền nuốt máu kinh nguyệt, dẫn đến anh ta vô tình tiến bộ. Nhưng còn gọi là gân cốt, một loại xương khác là có thể duy trì sức khỏe của hắn và có thể chống độc. Loại xương này không gây hại nhiều cho cơ thể con người, gọi nó là ăn xương. Âu Dương Phong và Âu Dương Hiên có lẽ đã hiểu ý của Su Ly rồi, nhưng tại sao người hạ cổ sẽ đặt hai loại cổ phiếu lên Tuyên Nhi? Nếu muốn đầu độc hắn, trực tiếp xuống cân xương không phải là an toàn hơn? Rất đơn giản, mục đích là chỉ muốn Âu Dương công tử không con không cháu. Lời này ra, cha nuôi lập tức biến sắc mặt. Nếu là khả năng thứ nhất, điều đó có nghĩa là kẻ thù của nhà Âu Dương họ hạ độc thủ. Nếu là khả năng thứ hai, vậy thì có thể là những kẻ độc hại trong gia đình. Còn nhờ bác sĩ Tô giúp xác minh một chút. Su Ly cầm cây kim bạc lên, đâm một lỗ nhỏ trên đầu ngón tay giữa của Âu Dương Phong, sau đó dùng sức vắt ra một ít máu. Sau đó, để kinh huyết từ từ thấm vào cơ thể Âu Dương Hiên. Khí huyết lưu thông một chu kỳ, thời gian khoảng 28 phút, mà gân cốt phỏng chừng là một loại côn trùng có kích thước rất nhỏ. Nó có thể xâm nhập vào các mô khác nhau trong cơ thể người. Cho nên muốn dụ con bọ xương ra ngoài, phải mất một chút thời gian. Một khoảnh khắc nữa trôi qua, kim bạc có một chút thay đổi nhỏ. Âu Dương lão gia, xin vui lòng xem kỹ. Hai cây kim bạc này có gì khác nhau? Âu Dương Phong phát hiện, chiếc kim bạc đâm vào cổ tay Âu Dương Hiên, màu sắc đậm hơn một chút. Nói vậy đi, trên người Gunnar thật sự bị người ta hạ xương, hay là con sâu xương khiến Âu Dương Nguyên mất con cháu? Âu Dương Hiên là đứa con trai đáng quý nhất của hắn, cũng là coi hắn là gia tộc Âu Dương, đào tạo gia đình tương lai. Nếu anh ta không thể sinh ra con cái, vậy thì không có duyên với vị trí này của Âu Dương gia chủ. Người này thật là tính toán giỏi. Đúng vậy, bác sĩ Su, cái này có thể có giải pháp. Cách là có, nhưng tốt nhất là tìm được. Người bán cổ phiếu thường để lại thuốc giải độc. Chỉ cần uống thuốc giải là được. Nhưng người tìm cổ phiếu giống như mò kim đáy bể. Hơn nữa có người cố ý đầu độc tôi. Cho dù tìm được người xương dưới, làm sao có thể dễ dàng giao thuốc giải? Âu Dương Hiên nhíu mày. Làm sao những người đó có thể nghĩ ra những thủ đoạn độc ác như vậy? Giết người không quá mức, nhưng những người đó lại muốn hắn chết con trai. Đây đúng là giết người. Bác sĩ Su, ngoài việc tìm ra thuốc giải độc, có cách nào khác để giải độc không? Âu Dương Hiên nhìn về phía Tô Lê. Giờ đây trong mắt hắn, Su Ly là một bác sĩ toàn năng, bất chấp mọi vấn đề phức tạp, hắn gặp được đều có thể thuận tay. Loại gân cốt này không khó giải, chỉ cần đưa côn trùng xương ra khỏi cơ thể là được. Nhưng nếu như cưỡng ép đưa gân cốt ra khỏi cơ thể, vậy xin bác sĩ Tô nhất định phải giúp tôi tháo con bọ xương này ra. Âu Dương Hiên vừa nghĩ đến trong có cơ một cái luôn luôn mang theo những con bọ làm loãng máu sợ hãi. Tôi cảm thấy đổ mồ hôi, có trời mới biết anh ta đã bị ăn bao nhiêu máu trong những năm qua. Bác sĩ Tô, xin hãy giúp Meiji. Nhà Âu Dương chúng tôi nợ bạn một ân huệ. Tôi là Âu Dương Phong, sau này nhất định sẽ báo đáp ân tình của bác sĩ Tô. Ưu đãi hay gì đó thì thôi, tiền tư vấn nên thu vẫn phải thu. Dù sao nhà Âu Dương gia một vị hoàng quý phi cũng được coi là hoàng thân quốc gia. Bây giờ đi kinh doanh,
Có rất nhiều nơi mà Sully có thể sử dụng trong tương lai. Cảm ơn bác sĩ, tôi đã đồng ý giúp đỡ. Cần chuẩn bị gì thì cứ nói đi. Lần này không cần chuẩn bị gì cả. Nhưng phải đợi 2 ngày nữa mới có thể giải quyết Bởi vì được. xương trùng ở trong cơ thể Âu Dương có công một tử. dòng chảy liên tục của máu kinh Vì nguyệt. vậy, anh ấy không cảm thấy đói. Và hôm nay tôi đã niêm phong một điểm trong cơ thể anh ta. Để 2 ngày này không thể tạo ra máu kinh nguyệt. Đến lúc đó, con bọ sẽ cảm thấy đói. Như vậy sẽ dễ dàng đưa anh ta ra khỏi cơ thể. Lúc này thần y lấy ra công cụ muốn giải côn trùng xương cho nam giới. Âu Dương Phong đưa ngón tay ra. Sully dùng kim bạc lấy ra vài giọt tinh huyết. Sau đó lại ở cổ tay của Âu Dương Hiên. Dùng một cây kim bạc thô hơn một chút vào mạch máu. Đặt một phần nhỏ máu kinh nguyệt lên miệng kim. Để nó từ từ thấm vào mạch máu. Đưa máu kinh nguyệt vào mạch máu là để thu hút gân cốt ra ngoài. Xương cốt đã đói 2 ngày rồi, hắn chỉ cần ngửi thấy mùi máu kinh nguyệt, thông qua mạch máu sẽ tìm được nguồn gốc của máu kinh nguyệt, cuối cùng lại dẫn côn trùng xương ra ngoài. Khoảng 2 chia 4 giờ nữa, cổ tay của Âu Dương Hiên xuất hiện bất thường. Bọ xương với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Từ từ đến gần kim bạc. Ba người nín thở. Quả lê giòn tiếp tục nhỏ tinh chất máu lên kim bạc. Khi côn trùng xương đến vị trí miệng kim thì bắt đầu rút kim bạc. Sau đó, một con bọ nhỏ xuất hiện ở miệng kim. Màu sắc của côn trùng nhỏ tương tự như màu da. Và chỉ có kích thước của một con kiến nhỏ, nếu không nhìn kỹ, không thể phát hiện ra sự tồn tại của nó. Sau khi con bọ nhỏ chui ra, tìm thấy có gì đó không ổn, thế là nghĩ đến việc khoan lại, nhưng Suzy đã có công cụ sẵn sàng, dùng nhíp nhanh chóng bắt côn trùng ngũ cốc lên. Nếu hành động chậm hơn một chút, có thể làm cho côn trùng chạy trở lại. Một khi sông ngũ cốc chạy trở lại cơ thể, muốn dẫn ra thì rất khó. Suzy cho con bọ vào một cái bát có dầu, bắt đầu bò, cố gắng chạy trốn, nhưng bát bôi dầu, làm sao anh ta có thể trốn thoát được? Lúc này, ở đâu đó trong kinh thành, trong một căn phòng bí mật tối tăm, một phù thủy đầy mùi hắc ám, đột nhiên cảm thấy một cơn đau khủng khiếp, sau đó phun ra một ngụm máu, đôi mắt đầy những điều không thể tin được, đôi môi đen ngòm. Có người có thể phát hiện ra côn trùng xương trên người hắn. Cũng đã hủy thành công. Là ai? Âu Dương Hiên nhìn con bọ nhỏ trong bát, cảm giác lạnh buốt. Chính con bọ nhỏ này đã hại hắn nhiều năm như vậy. Bác sĩ Su, như vậy coi như là giải độc xương sao? Đúng vậy. Chỉ cần đưa côn trùng xương ra khỏi cơ thể. Vậy là lúc trước anh nói trên người tôi còn có một loại xương khác. Bạn có thể giải quyết cùng nhau không? Âu Dương Hiên bây giờ vừa nghĩ đến côn trùng xương, tôi cảm thấy như mình sắp nổi da gà rồi. Vậy cho dù cái trống đá kia là trăm độc không xâm cũng được. Hắn không muốn nữa. Trống đá không có hại gì cho cơ thể bạn. Hơn nữa nếu lúc này đem trống đá dẫn ra, cơ thể bạn sẽ không chịu nổi. Âu Dương Hiên sau khi nghe, đột nhiên cảm thấy vậy cái trống đá nào cũng không đáng sợ như vậy nữa. Lúc này hiếu đạo thì không hiểu. Nhưng sau này tôi có bình thường không? Khả năng đó có thể khôi phục lại không? Ăn thêm chất bổ sung, vẫn còn hy vọng có thể bù lại. Về sức chiến đấu, vậy thì không biết nữa. Ha ha, Âu Dương Hiên cười sảng khoái, tự tin sức chiến đấu tuyệt đối không có vấn đề gì. Âu Dương Phong cũng là mặt cười. Chuyện này thật sự là nhờ có bác sĩ Su. Bác sĩ Su, nhà Âu Dương chúng tôi lại nợ bạn một món nợ. Sau này có chỗ cần giúp đỡ, cứ bảo toàn tử đi làm việc cũ đi. Đúng rồi, đây là vàng thật. Âu Dương Phong nói lấy ra một đĩa phiếu bạc, đủ 10.000 lượng. Tô Lê vô cùng không khách khí nhận vé bạc. Trong mắt hắn, làm việc chăm chỉ hay gì đó không bằng sử dụng vé bạc. Giải độc xương thành công, Tô Ly cong tay về phía hai người rồi tiễn hai người đi. Lúc này, con sâu xương trong bát đang cố gắng bò ra ngoài. Được rồi, bôi dầu lên thành bát. Con sâu xương mới bò lên thì lại rơi xuống. Quả Lê giòn nhìn con sâu xương trong bát, đang suy nghĩ nên xử lý như thế nào mới thích hợp. Bọ xương thường có mật độ với người có xương dưới. Cắt liên kết. Bọ xương đã rời khỏi cơ thể của người bị xương. Người dưới xương chắc chắn sẽ bị phản công. Nhẹ thì 5 cơ quan bị hư hỏng hoặc chết. Và nếu con bọ xương chết, người dưới xương kia mặc dù không chết, vậy cũng sẽ thường xuyên chịu đựng được xương mẹ là đau lòng. Có thể hạ loại này ác độc cốt người, chắc cũng không phải loại tốt, cho nên con sâu xương này phải chết. Phương pháp tiêu diệt côn trùng xương thường chỉ có dùng lửa đốt để đảm bảo xương của anh ta không còn nữa. Ngay lập tức lấy nến, sau đó dùng một cây kim bạc để sâu trụi côn trùng xương nướng trên lửa. Mê mơn, nó hơi giống mùi thịt nướng, đừng nói là thơm lắm. Nửa phút sau, lời côn trùng cổ được sâu trên kim bạc đã hoàn toàn thành tro tàn. Một nơi nào đó trong một căn phòng tối, phù thủy ngã xuống đất, che trái tim và hét lên đau đớn. Khuấy miệng tràn ra một tia máu đen. Mặt vặn vẹo hét lên là ai? Là ai? Tôi phải giết hắn. Dám giết tôi. Mê mông, lúc này nhà Triệu Cường đến nhà Tô Lệ. Một mặt buồn bã, thời tiết gần đây khô lạnh. Dẫn đến nhà cái thiếu nước nghiêm trọng. Đây là bạn có giải pháp tốt không? Chú Triệu, cháu có một cách. Nhưng chưa từng thực hành, cũng không biết có thể chi tiết được không? Tô Lê nói, lấy ra một tờ giấy trong chương trình. Chỉ vào biểu đồ bánh xe nước ở trên. Cái này gọi là bánh xe nước. Hắn có thể đem nước trong sông lớn, giới thiệu vào lĩnh vực. Người đàn ông là một bánh xe nước. Lấy nước sông cách đó trăm km vào những cánh đồng trong làng. Giải quyết vấn đề hạn hán đất đai, không chỉ giới hạn, yêu cầu đàn ông dạy công thức bí mật làm bánh xe nước. Thậm chí ngay cả vương gia cũng lén lút ghé thăm đến làng này. Lúc này gia đình Tô đang ăn trưa. Có mấy người lạ ngoài sân. Mấy người cũng không nói chuyện, lặng lẽ nhìn vào trong nhà. Các chàng trai, các bạn chuẩn bị đến khám bệnh phải không? Ngôn ngữ, bên cạnh Thanh Long Bạch Hổ hai người ánh mắt động động.
Chủ tử bọn họ đường đường đại sở Tam Vương cũng bị một phụ nữ quê gọi là chàng trai. Nhưng chủ tử không lên tiếng, bọn họ tự nhiên sẽ không làm gì cả. Đây là hy vọng cuối cùng của chủ nhân. Thanh Long lập tức gật đầu trả lời, vâng, thưa bà. Vậy thì vào đi. Con trai tôi không phải là một bác sĩ giỏi, nhưng cái này đau đầu sốt hay gì đó vẫn được. Xong dẫn ba người vào sân. Sau đó hét vào trong nhà. Có người đến bệnh rồi. Tiếp theo nghe bác sĩ Văn Tố nghệ thuật rất tốt, cho nên mời bạn xem giúp thiếu gia nhà tôi. Tô Lê Văn Ngôn bắt đầu đánh giá bộ ba. Chỉ thấy họ ăn mặc tướng mạo khí chất rắn giỏi không phàm. Người lái xe này không phải là người bình thường. Ở giữa mũi tên bên phải, nhìn là Tâu Si dâu của người đàn ông ngồi trên xe lăn. Chân gấp Văn Ngôn bộ ba trong mắt lóe lên một tia sáng. Thanh Long ấn cột đó kích động đến mức làm sao bạn biết điều đó không rõ ràng sao? Chân thiếu gia nhà bạn không có vấn đề gì, sao không ba tự người đi? Không nói nên lời. Tên là gì? Đương nhiên Sở Vân Thần không thể trả lời được. Một bên Thanh Long trả lời Bạch Vân Thần, tuổi 23. Tình dục khó là tôi có thể nhìn thấy người ở đâu. Thành thật mà nói, lấy quần áo lên đi, để tôi xem chân anh ta. Vẻ mặt Sở Vân Thần có chút không tự nhiên. Suli đưa tay ra và bóp, có cảm giác không? Không, nghiêm trọng đấy. Tô Lê nói, lại ấn vào một điểm châm cứu nào đó trên chân trái của anh ta. Lúc này, chân Sở Vân Thần đột nhiên hơi run một chút. Chính điều này khiến anh ta thở gấp. Bao nhiêu năm rồi, chân anh ấy vẫn chưa cảm thấy gì, lần này có cảm giác không? Chỉ có một chữ khiến cho Tả Thanh Long. Mặt hổ trắng bên phải trở nên kích động. Chủ tử nói có cảm giác, có cảm giác. Ba người ánh mắt tha thiết nhìn chằm chằm vào tay Tô Lê, chạm vào chân Sở Vân Thần. Không bỏ qua bất kỳ chi tiết nào. Ngay tại ba người mong đợi, khi bàn tay của Suli có động tác tiếp theo, hắn đột nhiên rút tay lại, im lặng. Ba người thấy vậy trong lòng căng thẳng thế nào? Chân này còn cứu không? Có. Nhưng không có gì, nhưng chu kỳ điều trị rất dài. Ít nhất là hơn 1 năm, bạn phải chuẩn bị tâm lý. Ba người nghe vậy lập tức thở phào nhẹ nhõm, thời gian không là gì đối với họ. Ngay cả khi 3 đến 5 năm đầu họ tiên, đều nghĩ đó không phải là vấn đề. Mười mấy năm này đều sống sót qua rồi. 1 năm là gì? Bác sĩ Su, không, Tô Thẩm Nhất, nếu ngài có thể chữa khỏi chân thiếu gia nhà tôi, nửa đời sau ta Thanh Long cho người làm trâu làm ngựa đều được. Nói xong Thanh Long quỳ xuống với Tô Lê, gõ đầu. Hổ trắng cũng vậy. Dậy đi, tôi không thể. Còn làm trâu làm ngựa thì sao? Tôi cũng không có hứng thú với các phần bạc này thì tốt. Nếu thật sự có thể chữa khỏi, ta sẽ cho ngươi một nửa gia sản của ta, giá trị 50 triệu lượng bạc. Thanh Long Bạch Hổ hai người sau khi nghe được số tiền này, có chút không bình tĩnh. Đó là sức mạnh duy nhất của chủ nhân, sinh ra trong hoàng gia, lại là một vương gia hai chân tàn tật. Vì sao có thể sống sót bình an? Đơn giản là vì anh ta có rất nhiều tài sản trong tay. Hàng năm có thể cung cấp một lượng bạc khổng lồ để giành một vị trí trong cung điện. Nếu ngay cả cái này cũng không có, những ngày sau vương gia chỉ sợ là sẽ sống khổ hơn. Bất động sản của bạn đáng giá bao nhiêu tiền? Tôi chỉ cần 100.000 lạng tiền mặt. Hôm nay sẽ đến đây trước, ngày mai đến sớm để tiếp tục mơ sắc. Bác sĩ Tô để tiện điều trị phía sau. Tôi tự hỏi liệu chúng ta có thể ở lại nhà anh một thời gian không? Thanh Long đưa tới đây 1.000 lượng bạc phiếu. 1.000 lạng này ở khách sạn 1 năm cũng không thành vấn đề. Vậy tôi sẽ sắp xếp chỗ ở cho các bạn. Sắp xếp mấy người? Tô Lê liền nhặt thùng đi gánh nước. Hổ trắng nhìn bóng lưng của Tô Lê nhặt thùng nước đi xa. Đạo thiếu gia, bác sĩ Su này rất kỳ lạ. Sau lưng không được nói người khác là thiếu gia. Và kể từ khi chúng tôi ở nhà anh ấy, hai người sau này sẽ giúp đỡ làm thêm chút việc đi. Được, thưa ngài. Sau đó hai người đi đến góc sân, lấy rìu và bắt đầu chặt củi. Động tác đó rất nhanh nhẹn. Tú Nhi thấy trong sân có 2 thanh niên đang chặt củi không khỏi có chút kỳ lạ. 2 vị công tử, sao các người lại chặt củi nhà tôi? Thanh Long Bạch Hổ, Vân Ngôn dừng động tác nhìn chằm chằm vào người tới. Làm thế nào để họ giải thích? Hai người đành phải nhờ giúp đỡ, nhìn về phía Sở Vân Thần. Tôi yêu cầu họ phê duyệt. Sở Vân Thần nhìn chằm chằm Tú Nhi toàn thân vô thức gọi mẹ công chúa. Mày là ai? Tú Nhi nhìn phản ứng kỳ lạ của Sở Vân Thần, một mặt khó hiểu. Sở Vân Thần nghe vậy phục hồi tinh thần lại. Ta tên là Bạch Vân Thần. Đến tìm bác sĩ Tô chữa bệnh cho tôi. Bởi vì bệnh này của tôi cần điều trị tương đối lâu, cho nên tạm thời ở lại nhà bạn. Chắc cô là bà Sue. Khi chiếc rìu trong tay Bạch Hổ rơi xuống đất, hai người theo chủ tử hơn 10 năm, có thể nói là cùng nhau lớn lên, nhưng họ chưa bao giờ thấy chủ nhân cười, chưa từng nghe thấy hắn đột nhiên có thể nói nhiều như vậy. Tú Nhi, các người đang làm gì vậy? Lúc này Suli mang theo 2 thùng nước lớn từ bên ngoài trở về. Kiếm Sở Vân Thần thì nhìn chằm chằm vào Tú Nhi nhà anh ta. Suli có chút không vui, tôi sẽ giúp bạn chữa chân. Ngươi lại gửi cho vợ ta. Tú Nhi cũng bị nhìn có chút không thoải mái. Gặp Suli trở lại, nhanh chóng thắng. 1.200 cái là phí ăn ở của thiếu gia nhà bạn. Còn về việc hai người chặt củi và xách nước, hai người sẽ chịu trách nhiệm trong năm tới. Hắn không nuôi người nhàn rỗi. Hai người cười khổ, không hiểu thái độ của bác sĩ Tô đối với họ. Tại sao đột nhiên thay đổi, nhưng cũng không nói gì. Hưng Long nhặt cái xô lên liền tự giác đi gánh nước. Trên giường ẩn giả du lịch 3 ngày đói 9 bữa, đi ngang qua một ngôi nhà, không nhịn được nuốt nước miếng. 3 người đứng ở cổng sân, đang do dự không biết có muốn vào không. Bỗng nhiên nhìn thấy một căn phòng bên cạnh. Con trai đi ra một người, trong tay hắn còn cầm một móng lợn kho thơm ngát. Thiếu gia chuẩn bị ăn cơm rồi. Thanh Long cẩn thận, mang theo một chậu lớn lợn kho, nước dãi,
Đột nhiên ngẩng đầu lên, tôi nhìn thấy ba người ở cửa. Khi cả một chậu thịt ong cứng rơi xuống đất. Vang vàng. Thanh Long trừng to mắt nhìn chằm chằm cửa đứng ba người, đột nhiên quên mất mình đang ở đâu. Lão gia, cái này Hàn Bồi nhìn thấy Thanh Long, cũng bị sốc. Ngón tay Hoa Lan hơi run, ngón tay Hoa Lan là phản ứng bản năng của hắn. Sở Hoàng nhìn thấy Thanh Long cũng là một trận kinh ngạc, nhưng hắn nhanh chóng phản ứng lại, mơ hồ đoán được gì, nơi có Thanh Long. Thần nhi nhất định cũng sẽ ở đó, sao thế, sao thế? Sally nghe thấy tiếng động trong bếp, có một linh cảm xấu, vội vàng chạy ra khỏi bếp. Nhìn thấy đất lộn xộn, Thanh Long, bạn ép một món ăn đều không thể phục vụ. Đây là món tôi đã nấu cả buổi sáng, tất cả đều để bạn làm đổ hết rồi. Sully nhìn chằm chằm vào móng lợn trên mặt đất, một mặt đau lòng, rất hối hận vì đã để Thanh Long phục vụ đồ ăn. Bác sĩ Su này, không phải Thanh Long chỉ móng lợn on trên mặt đất, lại chỉ ba người ở cửa sân, muốn giải thích nhưng không biết giải thích thế nào, một mặt bị khuất phục. Tô Lê nhìn về phía ba người ở cửa sân, chỉ có ba người lạ. Thấy chưa, làm cậu sợ đến cả chân lợn kho. Xin hỏi các bạn là ai? Để làm gì? Ba người không trả lời. Tô Lê thấy vậy liền định không để ý nữa. Đang chuẩn bị quay đầu, giọng nói hơi nghi ngờ của Sở Hoàng vang lên. Đây là nhà anh. Không phải nhà tôi, hay là nhà bạn? Suzy hơi nóng, vốn là bởi vì móng lợn ôm bị lật, tâm trạng hơi khó chịu. Ba người này còn không hiểu sao hỏi như, câu hỏi ngu ngốc này, sao anh nói thế? Hàn Bồi bên cạnh, hẹn gặp ở đâu? Có người dùng giọng điệu này nói chuyện với Sở Hoàng. Lúc này giơ ngón tay Hoa Lan lên, chuẩn bị chỉ trích Tô Lê. Hàn Bồi. Sở Hoàng giơ tay lên kịp thời ngăn cản lời của hắn. Sau đó lại giải thích với Sully, ý tôi là, bạn có thể vào nhà bạn không? Chúng tôi đi ngang qua đây. Mặt trời lại dữ dội như vậy, muốn lấy bát nước uống. Sắc mặt Tô Lê Văn Ngôn dịu đi một chút. Thông thường người khác nói chuyện lịch sự với anh ta, vậy thì tự nhiên anh ta cũng sẽ nói chuyện với thái độ lịch sự. Tự nhiên là được. Vào đi, Sở Hoàng ba người theo vào. Khi Hàn Bồi vào, nhìn sâu vào Thanh Long. Không nói chuyện, giả vờ không biết Thanh Long còn đứng đó làm gì. Còn không nhanh chóng dọn dẹp. Chuyện gì đã xảy ra? Lúc này Sở Vân Thần ở trong nhà đẩy xe lăn ra ngoài. Khoảnh khắc nhìn lên, Sở Vân Thần toàn thân một lúc, ngạc nhiên nhìn người chậm rãi đi tới. Ngược lại, thái độ của Sở Hoàng phải bình tĩnh hơn nhiều. Hắn chỉ liếc nhẹ thôi, nhìn thoáng qua Sở Vân Thần ngồi trên xe lăn, sau đó liền rời mắt đi, không khác gì nhìn người lạ. Nhưng đây là bệnh tật. Thời gian trước Tôn Thần Y đều nói chị không được. Sao hắn còn không bỏ cuộc? Mấy năm nay trong lòng Hoàng thượng cũng có khổ sở. Năm đó cái kia ám sát làm cho hắn đau đớn là Ái Phi. Ngay cả công chúa Vân Khê yêu quý nhất cũng không còn nữa. Lúc đó, Sở Vân Thần có tiềm năng nhất trở thành ứng cử viên, chân cũng bị tàn tật. Mấy năm nay để bảo vệ hắn, Hoàng thượng cũng chỉ có thể cố ý lạnh nhạt hắn. Tô Lê thấy Sở Vân Thần có chút bất thường, tưởng anh ấy không thoải mái khi nhìn thấy người lạ. Giải thích, Bạch công tử, ba người này đi ngang qua, nói mượn bát nước uống. Rất nhanh Sở Vân Thần phản ứng lại, cũng không nói gì, chỉ là ánh sáng thôi. Ngay sau đó, Sully mang đến 3 bát trà. Hàn Bồi mặt không vui, Hoàng thượng thân phận cao quý như vậy sao? Có thể dùng bát uống trà không? Có cốc không? Tô Lê thấy vậy Hàn Bồi nhìn một cái. Tôi nghĩ anh ta hơi lạ, như một xi, đặc biệt là thỉnh thoảng anh ấy cậy ngón tay Hoa Lan, để cho hắn một trận lạnh lẽo. Cốc không dùng bát thì cứ uống đi. Trà này cháy cũng được, bát thì tốt. Sở Hoàng nói, nhặt nước lên và uống đi. Uống xong còn liếm môi. Trà này ngon lắm. Ông Hoàng, tôi vẫn chưa xác định được. Hàn Bồi đang chuẩn bị lấy kim bạc ra khỏi ngực, thử một chút, nhưng chưa từng nghĩ Sở Hoàng trực tiếp uống nước. Gần xong rồi, chỉ có bạn chơi nhiều. Rượu Mộ Dung bên cạnh, đã sớm ngày uống hết nước rồi. Hắn Mộ Dung rượu du hành giang hồ nhiều năm. Nếu trà có độc, chất độc thông thường anh ta có thể ngửi thấy ngay khi ngửi. Tại sao cần dùng kim bạc? Tô Lê không để ý đến ba người, sau đó quay người đi vào bếp chuẩn bị thêm đồ ăn. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Tại sao bạn lại lớn tiếng với Tiểu Thanh khẩu như vậy? Mấy ngày nay Sở Vân Thần ba người ở nhà bọn họ, Tiểu Thanh và Tiểu Bạch còn rất chăm chỉ, hãy chủ động giúp việc nhà. Mà Sở Vân Thần mặc dù hai chân không thể đi nhưng thái độ đối với con người cũng là ôn hòa và hợp lý. Vì vậy, Sung có ấn tượng tốt với họ. Lần sau đừng để anh ta phục vụ, một chậu móng lợn tốt đều để anh ta làm đổ. Đây chính là tâm tư của tôi cả buổi vừa sáng. Xong rồi, Suzy đang ở trong bếp, lại bận rộn nửa canh giờ mới làm lại một chậu thịt om thơm ngon. Lần này hắn sẽ không để bất cứ ai, tự mình mang thịt lên bàn. Singlong thấy điều này, trong lòng có chút áy náy. Bác sĩ Su không tin tôi nữa. Nhưng hắn hiện tại lại là có khổ không thể nói. Ánh mắt của Hàn Công Công ý tứ rất rõ ràng, chỉ là không muốn họ bị lộ danh tính. Sở Hoàng ba người thấy đây, mùi thơm của thức ăn, có chút không nỡ đi nhà chủ. Ba người chúng tôi cũng hơi đói. Muốn ở lại ăn cơm không? Biết không tiện. Nói xong đưa cho Su Lê đại định bạc, nhưng 10 lạng bạc. Bữa ăn cho ba người, 2 đồng bạc ăn thế nào cũng hợp lý. Tú Nhi lấy thêm mấy đôi đũa bát nữa. Tú Nhi sinh rồi, thay vào đó là chia đũa cho mọi người. Chú này, cho bạn đũa. Sở Hoàng Văn Ngôn cầm lấy đũa, ngoài tầm mắt lại không cẩn thận nhìn thấy khuôn mặt của Tú Nhi. Vô thức gọi ra một cái tên, Vân Nhi. Tay, con không tự giác cầm tay Tú Nhi cầm đũa.
Hàn Bồi đồng thời nhìn về phía Khi Tú nhìn Nhi, rõ khuôn mặt người phụ nữ, trong mắt lóe lên một chút không thể tin được. Các đặc điểm của người phụ nữ này thật sự quá giống với Vân Phi năm đó. Cậu làm gì vậy? Không muốn ăn thì mau đi đi. Tô Lê thấy vậy lập tức kéo con dâu ra sau lưng. Sao anh có thể nói như vậy? Làm ơn ra ngoài. Tô Lê sắc mặt lạnh lùng đáng sợ, nhưng ông già cũng không vì những lời của Suli mà tức giận. Chuyện này của thật là tự mình làm có chút không ổn. Vâng, Hàn đến ba. Đi thôi. Ông già đứng dậy vẫy tay áo, sau đó sải bước đi ra ngoài. Dư quang vẫn không có dấu vết lướt qua khuôn mặt gầy gò của Sở Vân Trần. Ba người bị đuổi ra ngoài như vậy. Sở Vân Thần nhìn bóng dáng bọn họ rời đi, chưa bao giờ nói một lời. Vừa rồi phản ứng của Sở Hoàng của thật có chút quá khích. Trước đây khi mình nhìn thấy Tú Nhi, cũng tưởng là nhìn thấy mẹ công chúa. Chẳng lẽ hắn là em gái Yun Đến Hy? Nghĩ đến đây, Sở Vân Thành ánh mắt nhìn về phía Tú Nhi. Khuôn mặt xuất hiện nhiều lần trong mơ, thật sự rất giống với khuôn mặt trước mắt lúc này. Nếu em gái còn sống, tuổi chắc cũng bằng tuổi Tú Nhi. Sau khi đuổi ba người ra ngoài, Tô Lê tức giận mới bớt đi một chút, kéo vợ ngồi xuống. Su đến câu sao chứ? Thưa ông, tôi ổn. Chú vừa rồi, chắc là nhận ra tôi là người khác rồi. Hắn vừa mới gọi một tiếng Vân Nhi. Chúng ta làm như vậy có được không? Hơi quá đáng. Hắn vẫn rất có cảm tình với vị bác kia. Mặc dù trông có vẻ hơi dữ dội, nhìn từ trên cao, nhưng anh ấy cảm thấy rất thân thiện. Làng suy nghĩ, cũng cảm thấy phản ứng vừa rồi của mình có chút quá khích rồi. Không cần quan tâm đến chúng ta ăn cơm thôi. Nghe hai người nói chuyện, Sở Vân Thần trong lòng lại dị ứng có chút vui vẻ. Không nghĩ tới Phụ Hoàng một ngày nào đó lại chạy đến vùng quê này, còn bị một người bình thường đuổi ra khỏi nhà. Ba người bị đuổi ra ngoài, chịu đói đi trên con đường quê. Nhưng đó là trong lòng họ, bao nhiêu cảm thấy hơi ủy khuất. Bữa trưa ăn xong, nhưng chuyện vẫn phải tiếp tục hỏi thăm. Lão gia, ngài và Tiểu Cửu về khách sạn trước đi, mang theo nô lệ đi hỏi xem người phát minh ra bánh xe nước này có tốt không. Tiểu Cửu là tên Hàn Bồi gọi Mộ Dung Cửu. Mộ Dung Cửu Văn Ngôn tức giận liếc mắt nhìn Hàn Bồi. Trần Thăng nói đừng gọi tôi là Tiểu Cửu, lần sau lại dám gọi như vậy, tin hay không thì tôi sẽ chặt ngón tay hoa lan của bạn. Và anh nghĩ tôi sợ anh à? Tiểu Cửu, tôi gọi như vậy là sao? Tiểu Cửu. Hàn đến ba vừa bị xúc phạm ở chỗ Suzy, lúc này đang lo lắng không có chỗ để tức giận. Xem Mộ Dung Diệu nói như vậy, hắn liền nhanh chóng đổi lại. Ngón tay hoa lan kia còn trắng trợn chỉ vào Dựu Mộ Dung. Được rồi, Hàn đến ba, tìm ai đó đi, hỏi người phát minh ra bánh xe nước. Chúng ta cũng về sớm một chút. Sở Hoàng nói xong, đi trước đi. Phía sau hai người vội vàng đuổi theo. Hàn Bùi luôn cầm ông cho Sở Hoàng. Đi một đoạn đường, họ cũng tìm thấy hai xe chở nước. Bánh xe nước vẫn quay chậm dưới tác động của dòng sông. Chị gái này muốn hỏi bạn về các loại. Cô có biết ai đã phát minh ra chiếc xe nước này không? Hình ảnh của dì Triệu, có nên đặt bánh xe nước là do bác sĩ Sù phát minh ra chuyện này không? Hàn Bồi là một con người, lập tức nhìn ra Triệu, tâm tư của dì hai đồng xu trên mặt đất. Chúng tôi không có ý xấu, thấy cái đó không? Hắn là thẩm phán của chúng ta, biết xe nước này có thể đựng nước uống được. Vậy, đại nhân cố ý muốn tìm ra người phát minh ra bánh xe nước, sau đó thưởng cho anh ta một chút. Hắn là quan lão gia. Dì Triệu Nhị sợ hãi trước lời nói của Hàn Bồi, sau đó lén nhìn Hàn Bồi, phía sau Sở Hoàng lại lập tức chuyển ánh mắt. Là như vậy, chúng ta đại nhân không muốn quá nhiều người biết thân phận của hắn, cho nên chuyện này hiện tại chỉ có bạn biết. Con hiểu không? Dì Triệu Nhị vội vàng gật đầu, trong lòng sợ hãi. Tôi biết ai là người phát minh ra bánh xe nước. Vâng, bác sĩ Su của làng chúng tôi. Tên hắn là Suli, người phát minh ra bánh xe nước là một bác sĩ. Tôi đang định đi tìm anh ta đây, nếu không tôi sẽ đưa các bạn đi lên. Sau đó ba người đi theo dì Triệu Nhị, định đi tìm người phát minh ra bánh xe nước. Sắp đến rồi. Chỉ cần rẽ một góc ở phía trước là có thể đến được. Một nhóm người ngẫu nhiên rẽ vào một góc. Đầu tiên tôi nhìn thấy một rừng tre xanh, sau đó nhìn thấy căn phòng mô nhỏ đó. Sở Hoàng ba người nhìn thấy tòa nhà nhỏ quen thuộc kia, trong lòng mơ hồ có một linh cảm không tốt. Đến là ngôi nhà đó. Đó là nhà của bác sĩ Su. Quả nhiên Sở Hoàng và những người khác biểu tình hơi tranh cãi. Họ quay lại đây sau nửa ngày. Ba người dừng bước, lúc này không biết có nên vào không. Lần này họ đến, chủ yếu là để xác nhận tính xác thực của bánh xe nước. Và người đã phát minh ra bánh xe nước. Và người đó đang ở trong căn phòng phía trước. Nhưng hình như bọn họ mãi không có mặt. Có chuyện gì vậy? Đi với tôi. Bác sĩ Su, một người đàn ông dễ nói chuyện, xây dựng một bánh xe nước, lấy nước sông cách đó 100 km vào những cánh đồng trong làng. Giải quyết vấn đề hạn hán đất đai. Ngay cả hoàng thượng ban đêm cười ha ha cũng đến học kỹ thuật. Xin hỏi bác sĩ Tô là ai? Chủ nhân nhà tôi tìm anh ta có chút việc. Họ chưa từng thấy bác sĩ Su, và chỉ có một người trong phòng mà họ chưa từng thấy. Cứ tưởng Hòa Phong là bác sĩ Tô. Sao lại là một nửa cơ thể? Ông già sắp xuống đất. Hắn còn bao nhiêu thời gian để phục vụ triều đình? Sở Vân Thần thấy bọn họ nhìn chằm chằm Hòa Phong. Tôi không biết, họ nhận nhầm người rồi. Bác sĩ Su không có ở đây. Nhưng bác sĩ Su, các bạn đã gặp nhau rồi. Người đã đuổi các anh ra ngoài hôm trước. Nói đến đây, trên mặt hắn lại có một nụ cười đắc ý. Xem Hàn Bồi ngạc nhiên là người thanh niên đó. Đúng lúc này, phía sau ba người đột nhiên nhớ tới một giọng nói trầm. Nghe nói các anh đang tìm tôi. Vâng, anh là bác sĩ Sue.
Các người làm gì ở đây? Tô Lê không có thiện cảm gì với ba người này, đặc biệt là với người ở giữa, người trông giống như một con bò. Người trung niên. Tìm bạn có việc, bạn có thể ngồi xuống không? Sully gật đầu, sau đó quay người dẫn mấy người đến tiền sảnh. Nói đi, tìm tôi có việc gì? Han Bồi rất khó chịu với thái độ của Tô Lê, nụ cười hoa lan muốn nói gì, nhưng bị Sở Hoàng giơ tay ngăn lại. Sudavi dám hỏi gọi ông già là gì? Có ai từng nói với bạn chưa? Trước khi hỏi người khác gọi tên thì phải tự báo trước. Lúc này Sở Hoàng ở trong mắt hắn chỉ là một ông già không biết lịch sự, dùng tay chân với vợ cũng được. Sau đó còn không biết xin lỗi, điều này rất khó chịu. Ha ha ha, tôi họ Hoàng. Ông có thể gọi tôi là Hoàng đế. Cũng có thể gọi ta là Hoàng gia. Người tên là Hoàng thượng, ha ha cũng không sợ phạm thiên hạ đại kỵ. Tô Lê thì thầm một câu. Sau đó mới đến, họ là Tô Minh Lê. Hoàng lão gia có thể nói cho tôi biết bạn tìm tôi làm gì không? Thực ra chúng tôi đến quận Lạc Nam để thăm người thân. Nhưng tìm mấy ngày rồi, tôi không thể tìm ra người thân của gia đình tôi ở đâu. Hàng hóa về cũng hết rồi. Bên này cũng không biết ai. Vậy thì sao? Vì vậy, tôi đã để mắt đến ngôi nhà của bạn, thưa ông. Tôi còn 5.000 lượng trên người. Ai biết được Tô Mai đối diện đột nhiên nhào tới, một tay cướp hết tiền giấy. Một bên đền vé bạc, có 2 phòng trống trên lầu. 3 người tự làm đi, nhưng không có giường. Vì vậy, bạn phải mang theo tiền của riêng bạn. Phần còn lại là việc của họ. Sau khi họ sắp xếp xong tất cả những thứ này, đã đến chiều rồi. 3 người lần đầu tiên trải nghiệm cuộc sống nông thôn, thật sự cảm thấy rất lạ. Đặc biệt là Chu Hoàng, đặc biệt thích đi theo phía sau mông của Sully. Xem anh ta làm vài thứ. Sở Hoàng cầm lên một cái giá dao tự chế của Tô Lê hỏi. Cái này để làm gì? Còn cái này dùng ngược thì sao? Đó là chai dầu đựng dầu. Cái này là cái gì? Cái nĩa. Cái này thì sao? Ôi, ông đang chán chết mất ông Hoàng. Tôi sẽ bắt đầu nấu ăn. Bạn bận việc của bạn, tôi nhìn quanh như thế anh chắc chứ? Vâng, chắc chắn một chút trung thực. Nhưng câu. Sở Hoàng bị một trận khói dầu xông ra ngoài, suýt làm nó khóc. Ăn tối xong, Sully dẫn 2 người đi quanh một góc rừng tre. Dừng lại, ánh mắt sắc bén nhìn chằm chằm hỏi 2 các người là ai? Đến nhà tôi làm cái quái gì vậy? Mục đích là gì? Ha ha, xem ra người trẻ tuổi còn có chút thị lực sao? Suýt nữa thì nghĩ anh ta dễ lừa như bề ngoài. Tôi đến đây vì nghi thức bánh xe nước hạn hán ở miền Nam. Nếu không thể giải quyết kịp thời, sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến vụ thu hoạch năm nay. Xe nước làng chúng tôi có 5 chiếc. Nếu muốn xem, bạn có thể đến sông bên kia xem một chút. Không, em muốn anh. Nếu ngươi có thể phục vụ triều đình, bạn muốn gì? Tôi có thể hứa với bạn. Vị trí của anh muốn mở một nhà hàng nhỏ ở nông thôn này chính là bởi vì thích loại nhàn nhã này và không có cuộc sống âm mưu. Ngươi là người do quan phủ cử đến, là nhà của gia đình chúng tôi. Hiện tại họ tạm thời không thể tiết lộ danh tính, cho nên chỉ có thể dùng một chút Lạc Châu thân phận này rồi. Hàn Bái Văn Ngôn lấy ra một cái mã thông báo từ thắt lưng. Ngươi có muốn phục vụ triều đình không? Tô Lê Văn Ngôn không nghĩ cũng không nghĩ liền từ chối trở về đại nhân. Dân quê chỉ là một ý thích bất chợt. Vừa mới lấy một cái xe nước ra. Những việc khác thật sự không biết làm. Không muốn sao? Sắc mặt Sở Hoàng trở nên nghiêm túc. Đại nhân, không phải dân làng không muốn, nhưng tôi thực sự sẽ không. Cho dù anh có giết tôi thì cũng không. Trong trường hợp đó, vậy thì giết đi. Sở Hoàng Văn Ngôn cũng không nói gì nữa, hướng về một bên Hàn Bồi ra hiệu ánh mắt. Hàn Bồi lập tức thật sự từ thắt lưng lấy ra một con dao sắc bén. Nỗi đau tưởng tượng không đến sau giờ học. Ta là tổ tiên của ngươi, đại nhân nhà tôi nói tạm thời giữ lại, bạn nấu thêm vài bữa cơm cho anh ta ăn. Vì vậy, cuộc sống của bạn tạm thời được cứu, sao lại sợ? Sujin hiểu rồi, 2 người này chỉ là muốn dọa mình một chút, nhưng tôi không sợ hãi. Tôi không biết viết chữ sợ như thế nào. Bỏ dao đi. Sau đó, chỉ vào người trên xe lăn ở xa, hỏi Tô Lê, người thanh niên đó trông như bị gãy chân. Hắn có chữa được không? Không biết, nếu có thể chữa khỏi chắc chắn sẽ tốt hơn. Nếu không chữa được thì không được đâu. Mê mông, không phải anh nói nhảm sao? Lão gia, các ngươi nói chuyện trước bị đau bụng và phải đi vệ sinh trước. Nói xong, con vịt chạy về phía nhà vệ sinh.